Siêu này cái nóc 304, cái ống này là để nó thoát nước, em sẽ dẫn cái ống này đi vào đó. Rồi, được cái rồi. đường điện em sẽ đi từ bên này xuống đây để em lấy nguồn điện. Còn đằng này em bắt từ đây chạy qua đó để coi cảm biến an toàn. Khúc đó đúng không? Dạ. Còn riêng cái cạnh này nó hở, anh thấy rõ ràng nó hở nè. Khi mà đóng cửa lại cái khoảng này nó sẽ hở nè. Thế bây giờ cắt cái chỉ được Không, bây giờ mình cắt chỉ thôi, bỏ chỉ. Cắt chỉ thì em cắt tới đây nha. Đúng rồi, bỏ chỉ phải cho xét thôi. Dạ. Còn bên này cũng vậy luôn. Không phải bỏ chỉ phải cho xét cho tôi. Cắt chỉ, ép mình có cửa mà ấy thôi. Dạ. cái cửa tới đâu mình cắt tới đó.